Hello anh em, trong video này mình sẽ build một con MK870 xài foam cao su lưu hóa thay vì cái lớp silicon. Rồi cái foam đáy cũng cao su lưu hóa luôn. Cái này mình cắt rất là fit cho cái mặt. Đó, và anh em chỉ cần đặt lên lắp lại là xài thôi. Đó, khi mà ấn xuống nó sẽ hơi flex tí xíu thì nó sẽ có một cái độ sâu và âm thanh hơn là cái foam silicon gốc của nó sẽ hơi bị đôn lên tí xíu nè, nhưng mà anh em cứ mạnh dạn anh em bắt ốc lại thôi, tại vì mấy cái socket là mình chừa ra hết rồi, còn này là nó cấn mấy cái đường gân phím á nè. Chứ còn mấy cái chỗ khác là nó sẽ không bị gì hết. Đó, anh em thấy không, mình cắt mình chừa ra hết rồi. Tuy nhiên là nó vẫn sẽ hơi rỗng, nên là mình khuyên anh em nếu mà lắp con này mình nên mua thêm một cái miếng foam cây nguyên nữa, mình về mình chia vô. Ở trong video lần trước mình đã có hướng dẫn về cái đó. Còn cái này là con Switch MMD Icebird mà mình rất bay chung với cái đợt Menmoda Panda. Thì anh em hỏi về cái con này khá nhiều, tại vì trong mỗi bọc mình có tặng thêm một con và anh em bấm cái con này anh em kêu là khá thích. Trong video này mình sẽ build cái con này và sau test cho anh em. Và đây là một cái con phím mà nó có khá là nhiều ốc, gỡ mỏi cái tay. Chắc sau này sau cái video này mình sẽ cắt thêm hai cái đường ở đây cho cái đường gân này nó khỏi cắt vào trong cái phần pham, nó làm cái này nó bị lồi lên.
Kit này mình đánh giá là nó build khá là tốt, chắc chắn. Mặc dù là cây trong mà nó khác với lại cái con NJ80, là cái con này nó build khá là chắc chắn, còn cái cây trong của NJ80 thì nó hơi ọp ẹp. Mình không thích cái cây trong của nhà NJ cho lắm. Nếu mà anh em mua con NJ thì mình vẫn recommend là anh em mình vẫn khuyên anh em là nên xài cái cây trắng, cái cây trắng mà cái vỏ cứng á, đừng mua cái vỏ trong, nó sẽ hơi bị ọp ẹp tí. Thì anh em nào muốn đầm chắc và cầm cứng tay nhất thì anh em nên mua cái bản màu trắng play đồng. Thêm một cái lý do nữa là tại sao anh em không nên mua cây trong, bởi vì cái cây trong dù nó có trong suốt đi chăng nữa thì cái việc xuyên led anh em vẫn muốn. Nhiều anh em kiểu mua, mình hỏi mấy anh em đó là mua cây trong để làm gì, anh em kêu là xuyên led, nhưng mà cái con nó đâu có led gầm đâu mà xuyên. Cái led đó là cái led nền á, nhưng mà nó bị tản xuống dưới thôi nên là cũng lập lòe thôi, chứ nó không có xuyên led, chứ nó không phải dạng là led gầm, nên là mua cái cây trong nó cũng không có tác dụng gì lắm, mà nó chỉ ọp ẹp thôi. Con này lò xo hơi tệ.
tiếng ngon á, nhưng mà anh em phải lúp lại cái lò xo. Ít nhất là anh em cũng phải lúp lại cái lò xo, vì cái lò xo của con này nó hơi tệ. Thì anh em gỡ lò xo ra, anh em lắc với lại roi tóc 205 á. Nhầm, nếu mà lắc thì anh em phải lắc cái roi tóc 107 nha, chứ lắc 205 là cái lò xo nó dính lắm, nhầm nha. keycap mình xài nó là bộ 8008.
Đây là bộ 808 ABS Full Shot, ABS Double Shot á. Một số cái con mà cái lò xo nó hơi bị, sẽ có một số con cái lò xo nó hơi bị kêu á, nên là tốt nhất anh em nếu mà mua cái bát này về thì anh em cần lúp lại cái lò xo.
Mấy con này là nó không phải là nó bị hư, nhưng mà cái lò xo của nó bị pin quá, là mình để đó một thời gian sau mình làm cái video về loop switch, mình sẽ sử dụng tiếp. Thì thêm một cái điểm nhỏ nữa là con này có tới 3 cái cổng USB-C lần, anh em có thể cắm ở bên này hoặc là ở trên. Con này nó không làm rảnh đi dây nhưng mà làm tới 3 cổng Type C. Rất là buồn cười. Chà, nó nặng. Con này cái nút SN nó nằm trong. Nào, cho anh em coi về cái xuyên led của con này. Thì khi mà mình cắt cái lỗ led ra thì nó cũng xuyên led được một ít ở dưới, nhưng mà cái con này căn bản là nó không có xuyên led, nên là mình khuyên em nên lót phơm đáy kính cái này luôn, gõ cho nó tiếng cho nó tốt. Thì cái con switch này khi xuyên led lên cũng khá là mạnh. Led ở mấy cái đường viền giữa phím nào nó cũng tương đối là mạnh, và nó không có bị sai màu. Con này đợt mình rút buy 5.000. Thì với cái mức giá này thì cái hiệu quả nó đem lại khá là tốt. 5 pin nè, rồi có stem dài. Mình coi nó có lò xo đôi không. Lò xo bình thường nhưng mà dài. Dạng lò xo dài này nó cho một cái hành trình đi lên đi xuống, nó không có thay đổi nhiều lắm. Nó dạng nó không có bị nén lúc mà anh em ấn xuống hết hành trình nhiều á. Nên là cái dạng này hình như là dạng mà nó gọi là slow bên cái lò xo tít á, gọi là lò xo slow, là cái lực nó không nó đi không có nhiều. Còn cái progressive là cái lực lò xo nó sẽ nén, khi mà anh em mới ấn nhẹ thì nó còn nhẹ, còn anh em ấn xuống nhiều á, lò xo nén xuống nhiều thì cái lực phản hồi lại nó tăng lên, nên là cái độ bật lại của lò xo sẽ tăng, nên là anh em nhấn càng sâu lực ấn nó càng nặng, dạng vậy. Con này là cái lò xo hành trình nó không thay đổi theo cái quãng đường nhấn. Start top của con này cân khá là tốt, khỏi cần cân lại. Nói chung là cái kit MK870 này về anh em chỉ cần lắp switch lên là chơi thôi. Rồi sau đây là phần sau test. Gì
thì mình hướng dẫn luôn anh em xử lý với lại một số con switch cong chân. Mình sẽ lấy nhíp mình nắn đó, mình vuốt nó lại cho nó thẳng đó, rồi mình cắm lại thôi, nhận rồi nè. Cái gì mình ấn Windows D nó không có ăn. Mình sẽ gõ một đoạn văn bản.
Mình rất là thích gõ cái nút Smart Bay của nó, cái tiếng ra nghe khá là thốc, nghe thích thật. Vậy đó, sau khi mà mình thay cái form silicon của nó ra thì cái con phím này âm gõ nó đã thoát hơn và nó có một cái độ sâu nhất định. Kiểu nếu mà anh em còn để cái form silicon khi mà gõ xuống nó sẽ không ra cái âm trầm như vậy đâu, mà nó sẽ cao hơn và dạng nó đanh hơn á. Số con phím gõ xuống nó sẽ mất đi cái độ sâu vốn có của nó khi mà anh em sử dụng cái form play silicon này. Mình đổi qua cao su luân hóa, đáy cũng cao su luân hóa, và mình xài cái form cây cắt sẵn để cho cái âm nó vẫn vang xuống dưới. Nhưng mà anh em nào muốn nó đầm và nó sâu, cái âm nó đục hơn tí xíu thì anh em có thể form luôn lớp đáy, form kính lớp đáy luôn, form 2 lớp. Thì ở trên này nó vẫn còn thiếu nè, mà cái con này mình nghĩ chắc cũng không cần form thêm một lớp nữa. Nếu mà anh em thích, anh em có thể lựa chọn giữa form nguyên và cái tấm này luôn, chứ anh em không cần form 2 lớp đâu, anh em lựa một trong hai thôi. Ok, xin cảm ơn anh em, và mình hy vọng là những chia sẻ của mình sẽ đem lại những điều bổ ích cho anh em. Và nếu thấy video này hay và bổ ích cho bản thân mình thì anh em hãy like và share video này ra với mọi người, cũng như là ấn vào nút chuông thông báo và nút subscribe để nhận những thông báo về video sắp tới mà mình sẽ ra. Xin cảm ơn anh em.